Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm món mì xào trứng bằng mì gói tại nhà. Đây chính là cách mà mình thường hay làm. Mì xào trứng rất nhanh và đơn giản, sợi mì tơi, dai, không bị dính chum. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nhé. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây là 2 vắt mì gói, mỗi vắt nặng 75g. Và như mọi lần thì thay vì mình trụng và trần bằng nước sôi thì mình sẽ ngâm mì bằng nước lạnh ngay từ đầu. Làm cách này giúp cho sợi mì được nở từ từ, có cái độ tơi và không bị dính cụm khi xào nhé. Tùy vào từng loại mì thì chúng ta sẽ ngâm khoảng từ 8 đến 10 phút nhé. Trong khi đó thì mình sơ chế một số các nguyên liệu đi kèm. Mình chuẩn bị ở đây là nửa củ cà rốt, thái thành từng sợi dài ra. Các bạn có thể dùng cây bào để bào sợi, tuy nhiên thì mình thấy cắt bằng dao lúc nào ăn cũng ngon hơn. Mình chuẩn bị thêm ở đây là một bát đầy giá đỗ. Tiếp theo là một vài tép tỏi, mình băm nhỏ ra nhé, không cần phải quá nhuyễn đâu. Hai nhánh hành lá, cái phần gốc thì mình đập dập và cắt nhỏ. Phần thân thì mình cắt khúc dài một chút, khoảng tầm 2 cm. Và để riêng ra. Nếu thích ăn cay thì cho một vài lát ớt vào, màu sắc sẽ đẹp hơn. Sau 10 phút ngâm nước lạnh thì mì của mình cũng đã mềm ra rồi. Các bạn cũng không nên ngâm lâu quá nhé, chỉ cần vừa đủ để chúng ta có thể tách cái sợi mì ra như thế này là được. Vẫn còn hơi cứng một chút đấy, không phải là mềm hoàn toàn đâu. Nếu ngâm lâu quá thì rất dễ bị nát khi xào. Đó, sợi mì rất là tơi. Bây giờ thì mình vớt ra để ráo nhé. Tiếp theo mình chuẩn bị thêm 2 quả trứng gà để bổ sung chất đạm. Đập sang một chiếc bát nhỏ, thêm vào một chút xíu hạt nêm và trộn lên. Bây giờ mình pha nước sốt xào mì nhé. Mình sử dụng ở đây là 2 thìa canh dầu hào, 1 thìa canh nước tương, 1 thìa canh tương ớt, nửa thìa cà phê đường, nửa thìa cà phê tiêu và thêm vào 3 thìa canh nước nữa. Ngoài cái phần nước sốt mà mình tự pha thì cũng có thể sử dụng các cái gói gia vị ở trong gói mì của các bạn nhé, tùy vào sở thích của mọi người. Thêm vào một chút dầu ăn nữa để cho sốt bóng hơn. Đó, vậy là xong rồi. Bây giờ mình đi xào thôi. Chuẩn bị chiếc chảo lớn một chút và thêm vào 1 thìa dầu ăn. Bật bếp lửa vừa. Đầu tiên thì mình sẽ rán trứng trước nhé, để một lát nữa cho vào sau cùng. Vì nếu mà xào quá lâu thì trứng sẽ bị khô, mất đi độ mềm và độ béo. Bây giờ mình đảo rất là nhanh cho trứng chín tới thôi. Vẫn còn hơi ướt ướt một chút thì cho ra ngoài luôn nhé. Rồi tiếp theo thì mình phi thơm số hành tỏi băm. Bây giờ đến công đoạn xào thì mình để lửa hơi lớn một chút. Trước tiên mình thêm cà rốt vào xào. Mình xào cà rốt khoảng tầm 40 giây thôi. Tiếp theo mình cho giá đỗ vào. Nếu mà các bạn thích ăn giá còn tái và giòn một chút thì có thể cho mì vào luôn để xào. Nhưng mà mình thích ăn giá mềm nên là mình sẽ xào trước khoảng tầm 30 giây. Tiếp theo mình cho mì vào và dưới phần nước sốt vào luôn. Vẫn để lửa lớn nhé. Đảo nhanh tay để cho sốt bám đều. Mình xào mì cũng rất là nhanh, khoảng tầm 1 phút thôi, để cho sợi mì không bị nát và chín tới. Đó, các bạn có thể thấy là khi trần bằng nước lạnh thì xào lên sợi mì rất là tơi, không bị dính cục lại, nhìn rất là ngon luôn. Sau khi xào mì được 1 phút thì bây giờ mình mới cho trứng vào. Đảo nhanh khoảng tầm vài giây nữa thì tắt bếp. Cho nốt số hành lá và ớt cay vào, đảo lại một lần cuối và cho ra đĩa thôi. Cái thời gian mình xào rất là nhanh thôi, chỉ rơi vào tầm khoảng 3-4 phút. Đó, nhìn ngon chưa? Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món mì xào trứng bằng mì gói, rất là nhanh gọn và đơn giản tại nhà. Mì xào tơi từng sợi, không bị dính chùm. Rau củ vẫn giữ được độ giòn và trứng thì không bị khô. Hy vọng cũng là một cách làm để cho các bạn tham khảo nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.